Thay mặt cho Casey xin gửi lời chào trân trọng đến quý khán giả đang theo dõi video này. Cảm ơn mà đã lại cùng với chúng tôi. Kindred đại diện cho hai mặt của cái chết. Cô ban tặng một cái chết êm ái cho những kẻ biết chấp nhận số phận, sói săn đuổi những kẻ chạy trốn khỏi định mệnh, trao cho chúng một cái kết tàn bạo. Hai con người ở hai thời điểm khác nhau, vô tình gặp gỡ trong một nhà trú ẩn. Họ đại diện cho cách mà họ đối mặt với thế giới hiện thực ở ngoài kia. Cô gái đã chờ đợi sự giải cứu trong 230.000 năm, nhưng hy vọng trong cô cũng phai dần theo thời gian. Cô đã chấp nhận cái kết của bản thân để giúp cho người khác tồn tại. Người chiến binh bỏ rơi những đồng đội của mình ngay lúc họ cần anh nhất. Để không trở thành miếng mồi ngon, anh đã bỏ chạy khỏi số phận của mình. Ăn hoặc bị ăn, đó sẽ là những gì xoay quanh hai số phận chết chiêu này. Hãy cùng tôi tiến sâu vào vùng sa mạc, nơi mà cái đói, cái chết và hy vọng đang chờ đón chúng ta nhé. Tại sao mặt trời lúc nào cũng chói chang đến thế? Sao nó vẫn luôn khổng lồ và quá tối tăm? Lan ham vô định giữa bức tranh màu cát vàng, vì cái nóng như đang thiêu đốt da thịt. Anh mệt mỏi nhưng vẫn phải tiếp tục bước đi. Bức tranh giờ đây đã đổi sang màu của màn đêm đầy sao. Anh ngồi dựa vào tảng đá gần đấy, tự hỏi bản thân đã lạc đến chỗ nào rồi mà vẫn không thấy một ốc đảo nào cả. Cây cỏ cũng không. Rồi anh lại nghĩ rằng, lẽ nào hung lũng sương mù này dẫn mình đến địa ngục hay sao? Không, mình không thể chết ở đây được. Mình muốn trở về Pasagat, muốn được nhìn lên những tòa tháp lộng lẫy ở ngoài kia. Chờ đã, ở đằng kia có ánh sáng, nghĩa là có người sống. Anh như được hấp thêm hy vọng, nhưng cả cơ thể lại chẳng còn sức để mà tiếp tục di chuyển. Đêm nay anh phải nghỉ ngơi để lấy lại sức. Khi bình minh ló dạng, anh sẽ đi tiếp. Cơn bão cát này như muốn nuốt chửng con người nhỏ bé kia. Dù vậy, nó cũng không ngăn được khát vọng sống trong người đàn ông. Nhưng anh đã tưởng rằng ánh sáng đêm qua chỉ ở gần đây. Vậy mà lại không có ai cả. Anh hét lên. Chỉ có âm thanh của cát và sa mạc. Anh đứng đó nghĩ về số phận của mình. Nếu biết trước là sẽ chết ở đây, có lẽ anh đã không chạy trốn khỏi cuộc rút thăm đó. Anh đang nói về cái gì vậy? Trong khoảng tối tuyệt vọng ấy, cánh cửa của hy vọng dần hiện ra trước mắt anh. Đến lúc này, chúng ta mới biết được tên của người đàn ông. Anh tên Sark, con trai của Cyrus Đại Đế, người phục vụ của vị vua Ba Tư vĩ đại Ahura Mazda. Trong cuộc viễn chinh đến Kursk, anh bị lạc khi trở về thủ đô. Song chẳng có ai đáp lại cả. Mệt mỏi, anh tiến sâu vào bên trong, mong rằng sẽ được gặp ai đó, lại thêm một cánh cửa khác. Nhưng lần này là một cô gái với mái tóc xoăn cùng với bộ trang phục kỳ lạ. Sark loạn trọn bước đến chỗ cô. Anh xin cô hãy cho mình một ít thức ăn và nước. Rồi anh cũng gục ngã vì đã quá kiệt sức. Cô gái không hiểu anh đang nói gì, nhưng thông qua bộ trang phục, cô đoán rằng anh có thể là người Babylon, Assyria hoặc là Ba Tư, nhưng cũng có thể là người Đông Á cổ đại. Sự xuất hiện của anh ở đây nghĩa là cô có thêm một cơ hội. Cơ hội cho cái gì cơ? Mày hèn quá rồi đấy Sark, mày là người được chọn mà. Không, dừng lại đi. Anh trốn khỏi những lá hầm màu đỏ, chạy trốn khỏi những mũi sáo đang chỉ về phía anh. Dẫu vậy, vẫn không thoát được. Sark bật dậy sau cơn ác mộng. Râu tóc anh cũng đã được cắt gọn gàng. Trên người khoác lên một y phục sống hệt với cô gái. Vừa hay cô cũng đến để kiểm tra các vết thương, đồng thời mang thức ăn dành cho anh. Hiện tại cô đang sở hữu địa dịch ngôn ngữ. Chẳng mấy chốc, hai người có thể nói chuyện được với nhau. Đã 10.000 năm rồi cô không được nói chuyện với ai. Nhân tiện, cô tự xác hiểu mình tên Estelle. Dù đã sống 230.000 năm, thực chất cô chỉ mới 17 tuổi mà thôi. Tất cả chỉ để chờ đợi một người mà không rõ là ai. Còn Sark, anh thấy đồ ăn rất ngon, nhưng là ít quá nên có xin Estelle một phần nữa. Cô đã từ chối rất nhẹ nhàng. Thật keo kiệt. Đó là những gì Sark đã nghĩ về Estelle. Vài ngày trôi qua, cơ thể anh đã hồi phục. Bây giờ anh cần trở về Pasagat. Sark đến gặp Estelle để xin thức ăn và nước. Tuy vậy, cô vẫn chưa hiểu được những gì mà anh nói. Bực bội, anh quyết định sẽ tự đi tìm. Nhưng mà hành lang nơi này chẳng khác gì cái mê cung. Thậm chí còn có phòng đầy những chiếc hộp trong suốt như quan tài. Sau cùng, Sark cũng đến được căn phòng mà anh nghĩ là nhà bếp. Vài cú bấm và thức ăn đã ra lò. Estelle cũng đã xuất hiện với khẩu súng trên tay. Cô đang nói gì đó. Anh xin cô hãy để mình rời đi và hứa rằng sẽ trả lại số thức ăn này. Estelle vẫn chỉ súng về phía anh, không có ý định để anh đi dễ như vậy. Cô chẳng thể nào mà hiểu được cái khao khát trở về nhà đang thiêu đốt tôi như thế nào đâu. Nếu vậy, tôi chỉ cần vượt qua cô mà thôi. Sark lao lên đã đẩy cô ấy xuống, nhưng Estelle đã bắn anh ngã trước. Đôi chân bị xiềng xích giữ chặt. Sark
Cô Chí Minh giờ đây chỉ mong muốn được trở về nhà. Anh không còn thức ăn với nước nữa. Anh cầu xin Estelle hãy thả mình ra. Nhưng cô không có ý định làm như vậy. Là một đêm nữa vẫn không có tín hiệu hồi đáp. Estelle dừng sát ra ngoài cho khuây khỏa đầu óc. Cô chỉ lên bầu trời đầy sao kia, chờ đợi tín hiệu trả lời từ vũ trụ, từ bất kỳ nền văn minh nào, mong chờ sự giải cứu. Estelle đã phải chờ đợi 230.000 năm, nhưng cả ngay lúc này vẫn chẳng có tín hiệu gì cả. Nụ cười không thể che đi nỗi buồn đã chất chứa trong cô quá lâu. Cô khóc cho mảnh hy vọng đã sức mẻ, lệ rơi khi chẳng có gì níu lại. Sắc ngồi đó lặng im mà ôm cô. Hãy cứ khóc đi, Estelle. Thức ăn cũng đã cạn kiệt, buồng ngủ đông đã sẵn sàng cho 10.000 năm. Nhưng để thực hiện quá trình ngủ đông cần có sự hợp tác của Jack, nên Estelle cũng nhanh chóng sửa máy phiên dịch. Sáng hôm sau, cô mang máy đến, và đây là lần đầu tiên mà hai người hiểu được với nhau. Estelle muốn biết thêm về Jack, về những chuyện đã xảy ra. Anh nhớ lại, quốc vương Cambyses đệ nhị đã phái 50.000 quân đến chiếm mỏ vàng ở Nubia. Đó là một trận viễn chinh quá tàn khốc. Quân lùn chỉ còn 1/4 khi hành quân từ Korosko đến Abu Hamed. Chúng tôi đã phải ăn sạch bất cứ thứ gì có trên đường, từ những con vật chuyên chở, thậm chí là cả những ngọn cỏ hư hớt. Đến khi tiến vào sa mạc, chỉ còn lại cát và gió. Chuyện gì xảy ra sau đó? Estelle hỏi. Anh ngập ngừng, nỗi ám ảnh bao trùm lấy Jack. Anh không muốn nhớ lại. Tại sao con người lại có thể sống với quái vật như vậy? Estelle tiếp lời Jack. Tầng top 10 người sẽ rút ham. Ai rút được sợi ngắn nhất thì 9 người còn lại sẽ ăn thịt người đó. Jack sững sờ khi cô biết chuyện này. Một phần là do Estelle cũng đã đọc những câu chuyện này trong các sử liệu. Rồi anh cũng chậm rãi mà kể tiếp. Chính anh là người rút được lá hanh đỏ, nhưng đã bỏ chạy vì trong anh vẫn muốn được sống. Những người đồng đội đã đuổi theo Jack cho đến khi họ lạc mất anh tại thung lũng sương mù. Estelle cho rằng có lẽ anh đã đi xuyên qua vùng hỗn loạn không hề xa và đã bị đưa đến đây, một tương lai rất xa. Nhưng Jack không hiểu gì cả. Anh cảm thấy biết ơn vì mình đã thoát khỏi cái địa ngục đó. Cô trầm ngâm nói rằng anh chỉ đang bước vào một địa ngục khác mà thôi. Đến lượt Estelle kể câu chuyện của mình. Một cuộc chiến tranh đã xóa sổ toàn bộ thế giới. Nó xảy ra khi cô còn rất nhỏ. Chỉ có số ít người trốn thoát trong nhà trú ẩn này. Họ đã lên kế hoạch ngủ đông 10.000 năm, chờ cho đến khi phóng xạ biến mất. Nhưng sự thật lại vượt qua những gì mà họ tưởng tượng. Sau khi tỉnh dậy, ngoài kia chỉ còn là một thế giới chết. Điều cô nói sau đây chắc chắn Jack sẽ không muốn nghe, nhưng cô cần ăn lắng nghe thật kỹ. Các kỹ sư tạo nên nhà trú ẩn này đã không dự đoán được là thế giới chẳng còn sự sống nữa. Cả thức ăn dự trữ cũng cạn kiệt. Hy vọng cuối cùng là gửi tín hiệu cầu cứu đến các nền văn minh bên ngoài Thái Dương hệ. Chúng tôi đã phải ngủ đông để chờ đợi tín hiệu hồi đáp. 10.000 năm là thời gian ngủ đông, và trước khi ngủ đông, anh cần phải ăn 230.000 năm với 23 lần rút thăm. Estelle là người sống sót cuối cùng. Những phiên thịt mà Jack ăn trước đó là từ chú Henry, một người rất tốt. Rồi cô cũng lấy ra 2 lá thăm, bắt Jack phải lựa chọn. Chỉ cần ai đó đến được 10.000 năm sau. Để làm được điều đó, nhất định phải sống. Anh run rẩy mà chọn lá thăm, nhưng lại không cam tâm. Tại sao? Tại sao chúng ta phải sống? Dù điều đó nghĩa là phải làm những chuyện như thế này. Tôi chỉ muốn được sống thôi mà. Estelle cố gắng an ủi Jack, mong anh bình tĩnh lại. Tuy nhiên, anh không muốn như thế này nữa. Jack lại tiếp tục rời đi, tiếp tục lang thang trên sa mạc đó. Đôi chân đã không còn nghe lời Jack nữa. Anh ngã xuống dưới bầu trời màn đêm đầy sao. Anh bỗng nhớ lại những lời mà Estelle đã nói trước đó. Chúng ta ao ước được tồn tại trên thế giới này, cho nên chỉ cần một người sống sót, nhân loại sẽ có cơ hội trở lại. Thậm chí còn truy ngược cả thông tin di truyền để tái tạo lại những loài sinh vật đã từng tồn tại trên trái đất. Vậy nên, làm ơn đấy, Jack. Anh cuối cùng cũng đã chấp nhận cái kết thúc dành cho mình. Trở lại với Estelle, lần này anh sẽ không thể trốn nữa. Cái chết giống như những cơn sốt sa mạc ngoài kia, chúng sẽ không bao giờ bỏ rơi anh. Và anh chỉ hy vọng rằng cơ thể này sẽ có ích cho Estelle. Nhưng cô lại nói rằng Jack đã rút được lá hâm màu trắng, đồng nghĩa với việc anh sẽ đi ngủ đông, còn cô sẽ giúp anh tiếp tục sống sót. Cả hai ôm nhau lần cuối. Estelle tin rằng sau 10.000 năm, Jack sẽ được cứu. Vũ trụ đã an bài tất cả. Cô nắm lấy tay anh xuống căn phòng chế biến.
Estelle không hề buồn mà trái lại cô rất vui khi người ăn thịt mình chính là Shark. Và rồi cô rút bỏ hết tất cả quần áo và trang sức, mỉm cười hạnh phúc. Cô nói những lời cuối cùng dành cho hy vọng mới. Hãy dũng cảm lên, được chứ? Để em chỉ anh cách làm thịt viên nhé. Tiệm may móc bắt đầu hoạt động, hy vọng được hấp sáng trở lại. Hẹn gặp lại sau 10.000 năm. Người đàn ông đến từ sa mạc